Chương 5. Bạn không cần phải lấy lòng cả thế giới. Bạn mãi mãi chẳng thể vừa mắt cả thế giới này. Cách tốt nhất là ai không quan tâm đến bạn thì bạn cũng không cần quan tâm lại. Đừng vì một hai câu nói của người khác mà thay đổi cái nhìn về chính mình. Bạn như thế nào thì hãy tiếp tục sống như thế nhé. Những nỗ lực của bạn chỉ nên vì chính bạn và những người bạn quan tâm mà thôi. Đừng đánh giá bản thân quá cao, vì ai cũng sẽ phải rời bỏ thế giới này. Cũng đừng đánh giá bản thân quá thấp, vì bạn là bạn duy nhất trong thế giới này. Mỗi người đến với thế giới này đều có sứ mệnh của riêng mình. Đừng so sánh với người khác và hãy sống tốt cuộc đời của mình. Cho dù tổn thương lớn đến đâu thì ngủ một giấc là quên hết. Ôm quá khứ hôm qua mà theo đuổi tương lai thì sẽ rất mệt. Vừa đi vừa quên mới có thể cảm nhận được hạnh phúc đến với mình. Suy cho cùng, chỉ người mau quên mới có được hạnh phúc. Hy vọng bạn sẽ luôn kiên cường dũng cảm như xưa, vững vàng đứng tại nơi tràn ngập ánh nắng và sống như những gì bản thân mình mong muốn. Có một lúc nào đó em đột nhiên nghĩ rằng tất cả sự đợi chờ của em đều không có ý nghĩa gì trong mắt anh, bởi vì em cảm nhận những sự chờ đợi đó đều không nhận được sự trân trọng từ anh. Không phải em không kiên trì, mà vì quá lâu không nghe thấy hồi đáp của anh. Vì thế lần này em quyết định phải ra đi. Tôi rất thích câu nói: đừng khiến bản thân mình trở nên rẻ mạt, đừng hy sinh một cách tùy tiện, đừng đơn phương đón nhận một ai đó. Cuộc sống khác nhau nên không cần miễn cưỡng. Trước đây cứ nghĩ rằng kiên trì là không bao giờ lai chuyển, nhưng giờ mới hiểu rằng kiên trì là do dự, là trốn tránh, là không quyết đoán nhưng vẫn vững vàng tiếp tục tiến về phía trước. Thứ người khác có chúng ta không cần ngưỡng mộ, bởi chỉ cần nỗ lực chúng ta cũng sẽ đạt được. Khi chúng ta đạt được rồi cũng không cần khoa trương, bởi người khác cũng đang cố gắng, sớm muộn gì họ cũng sẽ đạt được. Mỗi ngày đều cười một cách vui vẻ, mệt thì ngủ, tỉnh dậy lại mỉm cười và cảm nhận cuộc sống nhẹ nhàng như thế thôi. Số phận là kẻ độc ác, bất chợt vào lúc nào đó nó sẽ cố tình cho bạn một vài tai họa, cố ý gây khó dễ cho những người muốn sống yên ổn. Trước những tai họa này, chúng ta có quyền chán nản, có quyền đau buồn, thậm chí có thể khóc to hoặc mắng nhiếc để xả nỗi hận trong lòng. Nhưng chỉ nên thế mà thôi. Nếu như để mặc cho tâm trạng mình cứ không tốt như thế, mãi đến cuối cùng sẽ hình thành nên cái nhìn hận thù. Như vậy, thứ thay đổi không phải là những chuyện không vui, mà chính là cuộc sống của chúng ta. Cho dù có sống một mình, đi qua hết thành phố này đến thành phố khác, bước đến hết con đường này đến con đường kia, ngắm nhìn những bầu trời khác nhau, chứng kiến cảnh ly biệt hết lần này đến lần khác. Khi người khác chất vấn hỏi bạn, bạn có thể nói mà không hổ thẹn với lòng mình rằng tuy từng bước đều đi rất chậm, nhưng bạn chưa từng có ý định bỏ cuộc. Chỉ có thay đổi thái độ của bản thân trước mới có thể thay đổi cuộc đời. Nguyên nhân khiến con người cảm thấy mơ hồ chỉ có một: khi đang trong tuổi cần phấn đấu, lại nghĩ quá nhiều và làm quá ít. Mọi chuyện đều có nhân quả và đừng oán trách vận may nữa. Số phận không nợ bạn thứ gì, ngược lại là bạn đang thiếu sự đối xử chân thành đối với cuộc sống. Nếu như bạn muốn gặp một người tốt hơn thì ít nhất bạn cũng phải trở thành một người tương đối tốt. Nếu như bạn muốn tìm một công việc tốt hơn, ít nhất bạn phải có năng lực và kinh nghiệm tương đối cho công việc này. Đừng ghen tị vì người khác may mắn, cũng đừng quá chú ý đến người khác. Thay vì so sánh trong bất bình, chi bằng khiến bản thân trở nên tốt hơn đã bạn nhé. Có thể bạn không thay đổi được hoàn cảnh sống, nhưng bạn có thể thay đổi cách nhìn về cuộc sống và cách sống của bản thân mình. Khi bạn không còn tuyệt vọng, không oán trách, vực dậy bản thân và theo đuổi ước mơ của mình,
Cho dù có cô đơn một mình dưới biển sâu, bạn vẫn trở thành người có ước mơ, là người chiến thắng số phận và tỏ ra ánh sáng rực rỡ. Thực ra sinh hay không sinh không quan trọng. Bạn cần phải biết rằng một người con gái có thể bình tĩnh, không nóng vội trước mọi tình huống, sở hữu một trái tim có thể chịu được cô đơn, thì bản thân cô gái đó đã có một khí chất thu hút và sức mạnh tiềm tàng ẩn giấu bên trong mình. Bạn không cần quá để ý đến lời bình luận của người khác và chỉ cần làm tốt việc của mình, không cần nhìn ánh mắt của người khác và chỉ cần đi theo con đường của mình. Không cần khoảng cách quá nhiều, vì như vậy chỉ khiến bản thân trở nên mệt mỏi hơn. Không cần một mực lấy lòng người khác, và cho dù có đi tới đâu cũng đừng đánh lừa bản thân. Nếu như bạn không thích tôi thì tôi cũng chẳng để ý đâu, bởi tôi sống không phải để lấy lòng bạn. Trong cuộc sống bình lặng này, bạn chỉ cần sống một cách an tâm, đơn giản và làm những chuyện khiến mình vui là được. Bạn chỉ cần nhớ, tuyệt đối không mất niềm tin vào cuộc sống, mạnh mẽ đối mặt với khó khăn và thách thức. Trong lòng luôn có ước mơ, cho dù đó là ước mơ xa vời nhất. Đến tầm tuổi này rồi, không còn muốn lấy lòng ai nữa. Ở bên ai thấy thoải mái thì ở bên người đó. Người yêu cũng thế mà bạn bè cũng vậy. Nếu thấy mệt thì tránh xa chút, và lấy lòng người khác không thể bằng tạo niềm vui cho chính mình đâu. Tôi thà rằng cô đơn chứ không làm điều gì trái ngược trái tim mình. Thà hối hận chứ không chấp nhận sự tạm bợ. Người có thể bước vào trái tim tôi thì tôi coi hoàng đế, còn không thì tôi coi như phù du mà thôi. Không cần đợi chờ, nghĩ ngợi hay cưỡng ép làm gì, cứ để mọi thứ tự nhiên bạn nhé. Nếu đã ra quyết định thì phải chắc chắn sẽ thực hiện. Hãy nhớ, trong lòng bình yên thì đó chính là trạng thái tuyệt vời nhất. Cho dù hiện thực cuộc sống có như thế nào, chúng ta đều không nên oán trách số phận, oán trách người khác. Đừng có nghĩ rằng cuộc đời này nợ bạn hay ai đó không tốt với bạn. Trong cuộc sống, ai cũng có lúc thuận lợi và cả những lúc khó khăn. Khi bạn thấy rằng mình khổ đến tột cùng rồi, bạn sẽ càng muốn học cách hoàn thiện bản thân và khiến mình trở nên xuất sắc hơn. Bởi vì chính những ngày tháng khổ cực mới là cơ hội để bạn trưởng thành. Mỗi ngày trước khi đi ngủ, hãy bỏ qua cho tất cả những người đắc tội với bạn và cả những việc không hay. Trước khi nhắm mắt, hãy bỏ hết những gì còn sót lại trong lòng bạn. Những gì qua rồi, hãy để nó qua đi. Cho dù hôm nay có xảy ra chuyện tồi tệ đến thế nào cũng không nên buồn phiền. Một đời không dài, nên hãy giữ thái độ bình thản, sống cuộc sống không tranh giành gì với đời bạn nhé. Gặp nhau thường bất ngờ, không thể phòng trước được, còn chia tay đa phần đã được dự tính từ lâu. Có một số người dần dần sẽ bước khỏi cuộc đời bạn. Vì thế bạn nên học cách chấp nhận chứ không phải nhớ mong. Con người thường thích so sánh có ai hơn mình, có ai kém mình. Nhưng thật ra, thứ khiến bạn đau đầu và buồn phiền không phải là sự bất hạnh đau khổ của người khác, mà chính là thái độ của bạn. Thời gian sẽ cho bạn biết tình yêu giản đơn là dài lâu nhất. Ở bên nhau trong cuộc sống bình thường là an toàn nhất, còn người hiểu bạn nhất là người ấm áp nhất. Quá để tâm đến cảm nhận của người khác chính là không khẳng định bản thân mình, và khi làm chuyện gì cũng nghĩ xem người khác thế nào, thì thực ra bạn đang từ bỏ những năng lực tiềm tàng của bản thân mình. Con người sống không dựa vào sức khỏe mà dựa vào trái tim. Có nhiều lúc thay đổi tâm trạng bạn sẽ trở nên vui vẻ hơn. Trái tim giống như một mảnh ruộng, dựa vào bản thân trồng trọt chăm sóc. Trồng nhân thiện sẽ ra quả thiện, trồng nhân ác sẽ ra quả ác. Nếu như bạn có một trái tim khoan dung, lương thiện, tràn đầy sức sống, thì bạn hãy trồng những hạt giống niềm vui và bạn sẽ thu hoạch về một trái tim vui vẻ. Học cách biết hài lòng nhưng đừng dễ dàng thỏa mãn.
Có những chuyện muốn đạt được thì phải học cách từ bỏ trước. Thời gian là liều thuốc chữa lành vết thương tâm hồn hiệu quả nhất. Có những lúc chúng ta cần từ từ làm mờ dần nỗi đau. Mỗi ngày cho bản thân một niềm hy vọng. Hãy thử không phiền não vì ngày mai, không than thở vì hôm qua, và chỉ sống để hôm nay càng tươi đẹp hơn. Con người sống trên đời này là một quá trình từ bỏ và đạt được. Người biết sống hoặc người thành công thực ra là người hiểu được hai từ: từ bỏ và đạt được. Không nỡ từ bỏ sẽ không đạt được. Từ bỏ ít sẽ đạt được ít. Từ bỏ nhiều sẽ đạt được nhiều. Muốn đạt được bắt buộc phải biết từ bỏ. Có từ bỏ thì mới đạt được. Từ bỏ để đạt được là một tinh thần, cũng là sự lĩnh hội, là sự trưởng thành của trí tuệ và là cảnh giới của cuộc đời. Cho dù hôm nay có khó khăn đến đâu cũng phải giữ vững quyết tâm. Quá khứ không thể quay lại được, nhưng tương lai vẫn sẽ tiếp diễn. Nếu bạn không làm chủ được tâm trạng của mình thì ắt bạn sẽ biến thành nô lệ của nó. Thành công là sự đào thải bản thân. Mỗi ngày bạn không tranh giành với người khác không có nghĩa là người khác không cạnh tranh với bạn. Bạn không loại trừ người khác, tất sẽ bị người khác loại trừ. Khi người khác tiến bộ và bạn vẫn dậm chân tại chỗ, nghĩa là bạn đang thụt lùi. Bạn không có một chút kỹ năng cạnh tranh vượt qua thách thức nào. Vậy thì khi xảy ra tình huống bất ngờ, bạn sẽ không thể xử lý được và trở thành người đầu tiên bị đánh bại. Theo đuổi sự bình yên chính là khởi đầu của việc ngồi yên chờ chết. Sống mỗi ngày đều phải cười vì không ai biết trước được tiếp theo đây sẽ xảy ra sự việc gì. Hãy xóa bỏ tất cả những khúc mắc trong lòng, quên đi những phiền não và những điều không vui trong cuộc sống. Hãy sống vì hiện tại. Trước những hỉ nộ, ái ố và những biến chuyển khôn lường của cuộc đời, chi bằng chúng ta hãy nhìn một cách bình thản hơn, mỉm cười dịu dàng để trong lòng thoải mái hơn và tận hưởng một cuộc đời dài hơn. Số phận không bao giờ quá thiên vị bạn hay bỏ mặc bạn. Khi số phận đóng lại một cánh cửa, đồng thời sẽ mở thêm cho bạn một cánh cửa khác. Vì thế bạn cần học cách từ bỏ. Có như vậy cuộc sống của bạn mới trở nên tươi sáng và cuộc đời của bạn mới có thể đẹp đẽ hơn. Nhiều lúc chúng ta nghĩ hậu quả quá nghiêm trọng đến nỗi làm khổ bản thân mình. Giống như việc hồi nhỏ đi thi, được điểm kém đứng ở trước cửa nhà không dám gõ cửa. Thật ra đằng sau cánh cửa ấy chính là bữa cơm nóng hổi cùng với câu nói của mẹ: không sao, con đã cố gắng rồi. Nhìn lại mọi việc thì những chuyện khiến ta mất ăn mất ngủ nhiều khi chẳng qua là do chúng ta tưởng tượng ra mà thôi. Trong cuộc đời có hai cái sai lớn. Thứ nhất là sống vì người khác, và thứ hai là xem người khác sống thế nào. Chỉ cần bản thân thấy hạnh phúc là được, không cần chứng minh điều gì với người khác. Đừng thuận theo người khác mà bước nhầm con đường của mình bạn nhé. Hoàn cảnh khó khăn chính là cơ hội Thượng Đế ban cho bạn để loại bỏ đi những kẻ cạnh tranh. Bạn nên biết rằng bạn khó chịu thì người khác càng khó chịu hơn. Bạn không cố được nữa thì người khác cũng vậy. Nhất định đừng nói cho người khác biết bạn không thể cố được nữa, vì như vậy chỉ khiến họ có thêm niềm tin để cố gắng thôi. Hãy để những kẻ cạnh tranh nhìn thấy nụ cười trên gương mặt bạn, khiến họ mất niềm tin và rời khỏi cuộc đua. Thắng lợi nào cũng đều thuộc về những người có sự nhẫn nại và kiên định đến cuối cùng. Không có thứ gì là do bạn tự tạo ra, và cũng không có thứ gì bạn có thể tự mang đi được. Bạn đến với cuộc đời này, mọi thứ mà bạn có chẳng qua là đi mượn. Sớm muộn sẽ có ngày bạn phải trả cả gốc lẫn lãi. Chi bằng hãy để mọi thứ thuận theo tự nhiên. Cuộc sống nói cho chúng ta biết trên đời này không có con người hay sự việc nào hoàn mỹ. Tình yêu hoàn mỹ chỉ có ở trong câu chuyện cổ tích và trong tưởng tượng mà thôi. Cuộc sống thật sự chỉ có sự bình lặng mà thôi. Nếu như người khác gây chuyện với bạn, bạn không cần phải trả thù làm gì, bởi vì IQ cao thấp
là khoảng cách dài nhất trên thế giới này. Người khác làm một chuyện xấu và bạn cũng làm theo, nghĩa là bạn tự hạ mình xuống cùng đẳng cấp với người ta. Khi có người không chịu bỏ qua cho bạn thì hãy tránh xa kẻ tiểu nhân đó. Giữ tâm trạng bình tĩnh, đừng tức giận, cũng đừng nhớ để làm gì. Cách tốt nhất để đối phó với một người không phải cho anh ta một bài học, mà là xóa sổ anh ta ra khỏi trí nhớ. Càng tỏ ra khiêm tốn, bạn càng nhìn thấy rõ bản chất của một con người. Kết quả tồi tệ nhất là thất bại. Nhưng có người chờ thất bại, có người mắng chửi thất bại, lại có người cố gắng hết sức mà vẫn thất bại. Trong những hoàn cảnh như thế, khí chất chính là ánh sáng mà mỗi người tỏ ra. Bạn chán nản hay ngoan cường sẽ tỏ ra khí chất khác hẳn nhau. Người muốn đi, sớm muộn gì họ cũng đi. Thay vì cố nắm chặt sợi dây trong tay, chỉ bằng đợi khi gió lên rồi buông tay từ bỏ. Nếu như có một ngày anh không tìm thấy em thì đừng buồn nhé. Không phải là em không yêu anh nữa, hay là anh đã bỏ lỡ em, mà là cuối cùng em đã có dũng khí để rời xa anh. Nhưng hãy nhớ rằng, trước khi em rời xa anh, em đã từng ngốc nghếch đợi chờ anh trong mỏi mòn. Từ bỏ thói quen bốc đồng, lười biếng, hứng thú nhất thời và hãy để đầu óc thoải mái, tĩnh tâm lại, làm những việc mà bạn cần phải làm bạn nhé. Có thể kiểm soát cảm xúc của bản thân thì bạn là người thanh nhã, nhưng có thể khống chế được cảm xúc thì bạn là người thành công. Lúc ngủ đừng phụ cái giường mà bạn nằm lên, lúc bận đừng phụ con đường mà bạn đi, khi yêu đừng phụ người mà bạn yêu, và lúc đói rồi đừng hành hạ dạ dày của bạn. Thành công lớn nhất trong đời chính là rèn luyện cho mình một tâm trạng tốt, khiến bản thân lúc nào cũng vui vẻ. Tâm sự cũng giống như chiếc thùng đầy nước vậy, chỉ cần một lỗ thủng nhỏ đã tràn hết ra ngoài. Đau cũng đã đau rồi. Đau chính là cơ hội để bạn nhìn nhận lại bản thân, nhìn nhận rõ hơn về người khác. Thất bại cũng đã thất bại rồi, đứng lên và phủi sạch bụi đi. Có ai quan tâm bạn đã ngã mấy lần chứ? Thanh nhã chính là bông hoa đẹp được nở ra từ một trái tim bình tĩnh và thanh thản. Nếu bạn không vui thì ra ngoài dạo chơi xem. Thế giới này đẹp thế cơ mà. Phong cảnh đẹp, cơ hội có nhiều, nhưng cuộc đời này lại vô cùng ngắn ngủi. Vì vậy, đừng mãi cuộn mình trong bóng tối bạn nhé. Tâm trạng giống như quần áo vậy, bẩn rồi thì mang đi giặt, phơi. Ánh sáng mặt trời tự sẽ chiếu tới. Ánh sáng mặt trời đẹp đến vậy thì tội gì phải tự tìm đến phiền não chứ. Chỉ cần sống tốt cho hiện tại thì tương lai tốt đẹp cũng không so được với sự ấm áp như bây giờ. Nếu có người ác ý công kích bạn thì hãy nhớ rằng bọn họ làm như vậy để nhận được cảm giác bản thân họ rất quan trọng. Điều này cũng đồng nghĩa rằng bạn có nhiều thành tích khiến người khác phải chú ý. Rất nhiều người khi mắng chửi người nào đó xuất sắc hơn mình đều có được cảm giác mãn nguyện. Hãy xem những phê bình không công bằng đó như một sự khẳng định dành cho bản thân. Bởi vì đơn giản thế này, chẳng ai đi đá một con chó chết cả. Mong rằng bạn sẽ lương thiện mặc cho cuộc đời này lạnh lùng tới mức nào. Hãy tin tưởng vào người khác, tin vào tình cảm và tin rằng lương thiện vẫn còn tồn tại. Hãy sống vui vẻ bền bỉ, sống thật ấm áp và xinh đẹp bạn nhé. Bên ngoài đặc sắc thế nào hay người khác có tốt thế nào cũng không liên quan đến bạn. Bạn chính là bạn, chỉ cần chải chuốt bộ lông của mình và bay đến nơi mình muốn đến. Thế giới có lạnh nhạt thế nào, người khác có giả tạo đến đâu cũng không liên quan đến bạn. Bạn chính là bạn, và nếu bạn coi cuộc sống là một chuỗi khó khăn thì bạn đã thua. Còn nếu coi cuộc sống như bộ môn nghệ thuật điêu khắc thì bạn đã coi như giành phần chiến thắng. Rất nhiều phiền não bắt nguồn từ việc không nhẫn tâm. Họ làm việc gì cũng nghĩ đến cảm nhận của người khác. Bạn luôn nghĩ cho người khác, vậy ai nghĩ cho bạn đây? Không có gì phải oán trách cả. Mỗi bước của ngày hôm nay
đều là vì mỗi sự lựa chọn mua hàng trước đây. Cho dù không vui cũng đừng nhăn mày, bởi bạn mãi mãi không biết ai sẽ yêu nụ cười thánh thiện của bạn. Ngủ là một sự giải thoát. Ngủ say rồi sẽ không buồn, không tức, không phiền não và không cô đơn. Ngủ chính là thời gian tạm mất trí nhớ mà Thượng Đế ban cho bạn. Hy vọng giấc mộng đẹp sẽ chữa lành mọi nỗi đau của bạn. Bạn làm được thì có người ghen tị, bạn làm sai thì có người chê cười, bạn làm ít thì có kẻ khinh, bạn làm nhiều thì có thể gây khó dễ, và bạn lạnh lùng thì người ta nói kiêu ngạo, chân không chạm đất. Bạn thân thiện hòa đồng cũng có người kêu rằng bạn không thông minh. Bạn sống thì họ rủa bạn mau chết, thậm chí họ còn muốn đá một phát vào bia mộ bạn. Những loại thừa hơi đó ở đâu cũng có. Cách tốt nhất để đối phó với bọn chúng là hãy đi con đường của mình, và người khác nói gì thì cũng đừng để ý. Là một người mạnh mẽ thì phải thản nhiên đối mặt khó khăn, dũng cảm trải nghiệm những thú vị, ngọt bùi đắng cay của cuộc đời, quên đi những việc và những người đã biến mất. Những thứ không thể có được thì nên biết cách từ bỏ. Những thứ không thể động vào thì nên để cho nó đông lạnh. Thay bằng việc chìm đắm trong quá khứ thì bạn dứt bỏ hết nỗi buồn và cô đơn, sự bất lực và lãnh cảm, không còn đột nhiên sợ hãi, và cũng không cần lạc lối vô vọng. Khi nói chuyện với người khác phải giữ tâm trạng bình tĩnh, cho dù có tức đến thế nào cũng không được gào thét, bởi vì tiếng gào thét của bạn ngoài việc làm loạn tâm trí của chính mình ra, không thể khiến mọi chuyện tốt lên được. Tiếng gào thét từ tận đáy lòng không thể khiến người khác khuất phục, mà nó chỉ khiến bạn mất đi lý trí trong lúc điên khùng mà thôi. Cùng một chuyện, nghĩ thông rồi thì là thiên đường, nghĩ không thông thì là địa ngục. Đã sống thì phải sống cho tốt. Có những lúc chúng ta quá nhỏ nhen, quá để ý những chuyện lặt vặt xung quanh mà hại đến chuyện lớn. Có khi cái được lại không bằng cái mất. Mọi chuyện có thể đem đến phiền não hay không là do bạn nhìn nhận và xử lý nó như thế nào. Đừng lúc nào cũng coi tất cả mọi thứ đều là chuyện lớn. Đừng để tâm vào chuyện vụn vặt, và đừng quá chú ý đến thể diện. Không để ý, không quan tâm chính là sự rộng lượng và thoải mái nhất bạn nhé. Tấm lòng nhỏ mọn thì chuyện nhỏ cũng thành chuyện lớn. Tấm lòng rộng lớn, chuyện to đến mấy cũng thành chuyện nhỏ. Xem thường những biến động của cuộc đời thì nội tâm mới bình yên được. Sự cô đơn sâu sắc nhất chính là mỗi ngày bạn đều dùng bữa tối một mình. Trời mưa không có ai đưa ô, không có ai để chia sẻ niềm vui, và cũng chẳng có ai để tâm sự nỗi buồn. Đó là khi bạn đi trong dòng người tấp nập, người đi kể lại, nhưng không ai quan tâm bạn buồn hay vui. Là những cảm xúc mà bạn không thể nói bằng lời. Là khi bạn chất chứa tất cả mọi chuyện chẳng lành, để bản thân dần dần biến mất trong ánh đèn đường sáng rọi mỗi đêm. Đừng quá để ý tới ai đó hay chuyện gì. Mọi thứ cứ thuận theo tự nhiên, và dùng tâm trạng tốt nhất để đối mặt với mọi chuyện. Trong tính cách của mỗi người đều có một phần không thể cho người khác tiếp cận được, và kể cả người hoàn hảo nhất cũng thế mà thôi. Vì vậy đừng yêu cầu khắt khe với người khác, và cũng đừng oán trách bản thân. Người càng sợ mất thể diện sẽ càng quan tâm đến cái nhìn của người khác và xem nhẹ cảm nhận của bản thân. Rốt cuộc họ cũng chỉ giống như con rối liều mạng sống vì ánh nhìn của thiên hạ. Cuối cùng, từng bước một giam cầm cái tôi của chính mình vào trong bóng tối thăm thẳm. Khi người khác khen ngợi thì bạn chỉ cần vui một chút là được thôi. Nhưng đừng coi đó là thật, bởi 8-9 phần những câu nói đó là để nịnh bạn. Khi người khác phê bình bạn chỉ nên buồn một chút thôi, và cũng đừng tức giận vì 8-9 phần những câu nói đó là thật. Người xin lỗi đầu tiên là người dũng cảm nhất. Người tha thứ đầu tiên là người kiên cường nhất. Người từ bỏ đầu tiên là người hạnh phúc nhất. Đừng chờ đợi, đừng ảo tưởng, đừng cưỡng cầu.
Hãy để mọi thứ thuận theo tự nhiên. Nếu như mọi chuyện đã được trời định thì nhất định nó sẽ xảy ra. Trong lòng bình yên chính là trạng thái tốt nhất của cuộc sống. Có được tâm trạng tốt mới có được tâm thái tốt. Khống chế được cảm xúc của bản thân thì cuộc sống mới tốt đẹp. Tâm trạng không phải là tất cả của cuộc đời, nhưng nó lại có thể ảnh hưởng đến toàn bộ đời sống của chúng ta. Tâm trạng không tốt sẽ hạ thấp hình tượng năng lực của bản thân, làm rối loạn suy nghĩ, ảnh hưởng đến sự tự tin của bản thân. Tâm trạng tốt thì mọi thứ đều tốt, tâm trạng tồi thì mọi thứ rối tung cả lên. Nhiều lúc chúng ta thua không phải là thua người khác, mà là thua cảm xúc của bản thân. Khi bạn thấy mình không có điểm nào bằng người khác thì đừng tự ti. Hãy nhớ rằng bạn chỉ là người bình thường thôi. Khi người khác không quan tâm đến bạn thì cũng đừng buồn, vì ai cũng có cuộc sống riêng của mình. Khi bạn nhìn thấy người khác cười, đừng nghĩ rằng trên đời này chỉ có một mình bạn đau lòng. Thật ra chỉ là người khác biết che giấu nỗi đau giỏi hơn bạn thôi. Khi bạn thấy mình vô dụng thì phải vực dậy, và cho dù thua tất cả cũng không được mất đi nụ cười. Cuộc đời luôn có những thay đổi bất thường, và tâm trạng tốt là tài sản duy nhất không thể bị cướp đi được. Trong thế giới này, cái gì thuộc về bạn thì có chạy cũng chạy không thoát, và không phải của bạn thì có vội cũng không được. Có thì thản nhiên, mất vẫn bình tĩnh. Mọi thứ hãy để cho tự nhiên bạn nhé. Tùy duyên mà có, thì đây chính là thái độ sống rộng lượng mà thông minh nhất. Hy vọng bạn có thể điềm nhiên để đối mặt với những lời đàm tiếu của người đời, điềm nhiên để đối mặt với những lời hứa chưa thực hiện được, và điềm nhiên đối mặt với những khó khăn trắc trở trong cuộc đời. Thu hoạch lâu dài nhất của cuộc đời chính là sự trân trọng. Hạnh phúc trong cuộc đời luôn bắt đầu từ trái tim hướng đến những điều tốt đẹp. Trái tim đơn giản thì thế giới sẽ trở nên giản đơn. Hãy chờ đợi hạnh phúc mỉm cười và luôn hướng đến ngày mai bạn nhé. Dùng ánh mắt đơn thuần nhìn nhận thế giới, bạn sẽ bớt đi được rất nhiều phiền não. Dùng dấu chân hạnh phúc đi trên đường đời thì bước chân của bạn sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Dùng tấm lòng biết ơn đối xử với những người từng giúp bạn, bạn sẽ phát hiện ra trên thế giới này còn rất nhiều người vô tư và vô số điều tốt đẹp. Dùng tấm lòng khoan dung để đối xử với những người làm tổn thương bạn, và bạn sẽ phát hiện ra thực chất họ cũng có những nỗi khổ tâm riêng. Trong chuyến du lịch cuộc đời thì thời gian chính là cán cân công bằng nhất. Chúng ta vừa là hành khách, vừa là phong cảnh trong chuyến du lịch này. Hãy cảm ơn tất cả những người bước vào cuộc đời của chúng ta, vì cho dù chúng ta gặp nhau như thế nào cũng do thời gian định sẵn trước rồi. Năm tháng khiến ta già đi, nhưng cũng khiến ta điềm nhiên hơn. Cũng như vậy, thời gian xóa nhòa ý thức, đồng thời lại khắc ghi chúng bên trong mỗi người. Người có thể cứu vãn bạn chỉ có chính bạn mà thôi. Bạn không cần quan tâm đến phán xét của người đời, không cần phải lọt vào mắt ai đó, và cũng không cần nịnh nọt ai đó mà làm méo mó bản thân. Một người kiên cường thật sự không phải kiên cường ở lời nói, mà là kiên cường trong tấm lòng. Chỉ khi nào bạn biết từ bỏ và biết lãng quên, bạn mới có được cuộc sống tươi đẹp hơn. Nếu trong lòng mệt mỏi, bạn hãy pha một tách trà, phát một bản nhạc nhẹ. Trong đêm tối tĩnh lặng, bản thân đắm chìm trong hương trà thơm dịu nhẹ nhàng và âm nhạc tuyệt vời. Trong cuộc sống, cái gì nên nói thì nói, không nên nói thì im lặng. Đó chính là đỉnh cao của sự thông minh. Bạn cho cuộc sống ý nghĩa thì cuộc sống mới có thể cho bạn cảnh sắc, cho bạn mở rộng lòng mình, có tình cảm ấm áp mà không sụt sôi. Một trái tim điềm nhiên biết cách chấp nhận những điều đáng tiếc trong cuộc đời, cho bạn học cách trân trọng những điều cảm động trong cuộc đời, để trái tim tràn ngập bình tĩnh và cho bạn ánh nắng ấm áp,
lấy tâm thế ung dung để tận hưởng trọn phồn hoa trong đời. Bạn hãy mang theo gió nhẹ mây mờ, nụ cười dịu dàng qua từng năm tháng nhé. Trên đời này có rất nhiều chuyện không đáng để chúng ta tốn công nghĩ ngợi phiền muộn. Vì thế nhất định đừng để những người, những việc không liên quan đến bản thân khiến cho mình tức giận. Dù gì những chuyện đó cũng không liên quan gì đến cuộc đời chúng ta sau này. Hãy dành trọn thời gian và sức lực của bản thân dành cho những người thân yêu nhất. Đừng vì một chuyện không hay mà dùng dằng không dứt. Nếu cứ kéo dài, bạn sẽ thấy phiền, sẽ đau khổ, sẽ mệt mỏi, sẽ tổn thương và sẽ đau lòng. Thực tế đến cuối cùng không phải bạn không thể bỏ qua cho sự việc, mà là bạn không thể bỏ qua cho chính mình. Cho dù có không hay tới đâu, bạn cũng nhất định cần biết cách rút lui. Gặp người chê trách bạn, phải biết cách chấp nhận cầu thị lắng nghe. Gặp người tán thưởng, bạn hãy khen ngợi lại họ. Gặp người đố kỵ thì bạn hãy khiêm tốn. Gặp người bạn đố kỵ thì bạn phải thay đổi. Gặp người không hiểu bạn thì trao đổi nhiều hơn. Và gặp người bạn không hiểu, hãy học cách để hiểu họ. Làm người đừng nhạy cảm quá, vì nghĩ nhiều chỉ khiến bản thân tổn thương mà thôi. Người nói nhiều khi vô ý, nhưng người nghe lại cố tình suy nghĩ. Chỉ là một câu nói vu vơ mà bạn nghĩ tới nghĩ lui, giày vò mình suốt, bạn không thấy mệt sao? Có nhiều chuyện chỉ có người nghe nhớ, còn người nói thì đã quên từ rất lâu rồi. Tôi chưa từng nghĩ bản thân sẽ trở nên mạnh mẽ thế nào. Tôi chỉ hy vọng mình trở thành một cô gái cho dù có trải qua bao nhiêu sự bất công, bao nhiêu đau khổ thì vẫn có thể không nhăn nhó mặt mũi, có nội tâm phong phú mà bình yên, sở hữu tính tình thoải mái, cởi mở và yêu đời. Con người thường có mâu thuẫn như thế này. Khi bạn tin ai đó sẽ bị lừa đến thê thảm, còn khi bạn nghi ngờ theo thói quen thì lại gặp được một người vô cùng lương thiện và khiến cho bạn nghĩ rằng bản thân mình thật tồi tệ khi đã nghi ngờ họ. Vì thế bạn nên đề phòng một cách có nguyên tắc khi bị lừa gạt, cũng như đừng mất đi sự lương thiện với người khác. Chỉ có như vậy bạn mới không hoàn toàn mất đi niềm tin vào thế giới này. Người ta đối với bạn càng quyết liệt, bạn càng dễ rời xa. Vì thế mà nhiều lúc bạn nên cảm ơn những người không hề quan tâm đến bạn. Đừng vì một chút khiếm khuyết mà từ bỏ cả quá trình nỗ lực trên đời này. Không có công việc nào là nhẹ nhàng, và cũng không có ai là hoàn hảo. Nhẫn nại, kiên cường thêm một chút, sẽ có một ngày những đau khổ mà bạn từng chịu đựng sẽ giúp ích cho bạn. Cuộc sống này không cố ý đối xử tệ bạc với ai. Nó cho bạn bóng tối thì ở một nơi không xa, ắt sẽ chiếu cho bạn một chút ánh sáng. Khi gặp phải phiền não, trước tiên hãy ăn cho no và chăm sóc tốt cho bản thân. Chỉ như vậy bạn mới có tinh thần để đối mặt với khó khăn nhất định. Đừng bỏ mặc chính mình và đừng để đến mức thử thách chưa xuất hiện, bạn đã gục ngã rồi. Khi bạn thấy mình cô đơn vô dụng, hãy nghĩ rằng vẫn có vài tỷ tế bào trong cơ thể đang sống chỉ vì một mình bạn. Trên thế giới này không có chuyện không thể bỏ ra thời gian, chỉ có liều thuốc không muốn uống mà thôi. Mỗi sự lựa chọn đều là hướng đi của trái tim. Người suy nghĩ nhiều sẽ sống mệt mỏi bởi vì họ rất dễ bị người khác ảnh hưởng đến cảm xúc của mình. Người nghĩ nhiều thường hay nghĩ linh tinh để rồi chìm trong những suy nghĩ rối bời, không thể thoát ra được. Trái tim đơn giản, cuộc sống sẽ đơn giản hơn. Hạnh phúc vì thế mới được lâu dài. Trái tim tự do, cuộc sống sẽ tự do. Đi đến đâu cũng có được niềm vui. Có nhiều lúc bạn cần nghĩ ít đi. Chỉ có sống không suy nghĩ gì mới không thấy mệt mỏi. Tôi thân yêu ơi, nếu như có chuyện buồn, hãy tìm một nơi nào đó hay chui vào trong chăn khóc. Bạn không cần phải ai đồng tình hay thương hại mình.
khóc xong vẫn có thể sống một cách vui vẻ. Tôi thân yêu ơi, hãy học cách khống chế cảm xúc của bản thân. Trên đời này không ai nợ bạn cái gì, vì thế bạn chẳng có lý gì nổi giận với người khác. Tôi thân yêu ơi, bạn có thể thất vọng nhưng không thể tuyệt vọng. Bạn phải luôn tin vào điều này nhé. Trong cuộc đời có nhiều chuyện bất đắc dĩ và nhiều chuyện không thể quyết theo ý mình. Nhìn thấy rõ sự giả tạo cũng như việc nhìn thấu trái tim con người. Chuyện không thể hiểu được giống như không thể đọc được suy nghĩ của người khác. Nghĩ nhiều chi bằng nghĩ ít đi, chi bằng mỉm cười tha thứ thay vì làm ướt khóe mi và lệ nhòa đau khổ. Học cách bỏ đi tâm trạng xấu, vì ngày tháng có thể sống tốt hay không là dựa vào tâm trạng. Hãy tự nói với bản thân rằng suy nghĩ không thông chính là biểu hiện của IQ thấp. Chúng ta luôn tức giận với những người thân nhất của chúng ta nhưng lại dịu dàng với những người xa lạ. Chúng ta biết rằng những người thân nhất sẽ không quay lưng lại với chúng ta, không nỡ rời xa chúng ta và không thể dễ dàng cắt đứt quan hệ của chúng ta. Vì thế mà chúng ta có thể thể hiện cái tôi của mình mà không nghĩ gì hết. Bạn phải hiểu rằng bạn nói những lời làm tổn thương người khác, đồng thời cũng làm tổn thương chính mình. Vì thế nếu bạn muốn vui vẻ sống cùng họ thì hãy nói những lời tốt đẹp nhất. Chúng ta thường cố chấp theo đuổi những lợi ích trước mắt, cố chấp với những chuyện lặt vặt trong cuộc sống, cố chấp với tình yêu không có kết quả và đánh mất bản thân vào những sự việc nặng nề đau đầu. Thật ra, từ bỏ càng nhiều lại càng đạt được nhiều. Người biết từ bỏ mới thực sự biết sống và sống một cách thoải mái. Chuyện mà bạn sợ sẽ xảy ra thực chất không cần phải quá lo lắng về nó, bởi nó sẽ đến đúng hẹn và cũng ra đi ngay khi xong việc. Trời nắng chan hòa thường ít mây. Khi mưa hắt vào cửa sổ, có thể nghe tiếng gió thổi. Nếu luôn có tình yêu trong lòng thì hãy vui vẻ nở hoa khi thời gian dần trôi, và hãy trân trọng lưu giữ lấy quá khứ tuyệt đẹp. Đừng chấp nhặt với kẻ tiểu nhân, bởi với ai chúng cũng chấp vặt cả. Đừng chấp với xã hội, bởi người bị chấp lại chính là bạn. Đừng chấp vặt bản thân, bởi mọi thứ rồi sẽ qua đi. Đừng chấp với quá khứ, bởi nó đã trôi đi rồi. Và đừng chấp với hiện thực, vì bạn vẫn phải sống tiếp. Bạn thấy cuộc sống quá khổ cực là vì bạn có quá nhiều tham vọng, và bạn thấy mệt mỏi trong lòng bởi có quá nhiều thứ không nỡ từ bỏ. Ai cũng ngưỡng mộ và mong muốn có được hạnh phúc như người khác, nhưng quay đầu nhìn lại thì ra người khác cũng đang mong có được hạnh phúc như bạn vậy. Thực ra ai trong chúng ta cũng hạnh phúc cả, chỉ là hạnh phúc của bạn thường lại nằm trong mắt người khác mà thôi. Con người có một điều lạ lùng thế này: lúc an ủi người khác thì rất nhiều đạo lý, nhưng khi bản thân gặp phải chút trắc trở thì không biết phải giải quyết thế nào. Đạo lý thì hiểu rõ, nhưng chỉ tâm trạng rối bời chiêu ngươi bạn mà thôi. Trong đời người hiếm khi có lúc hồ đồ vì sống mà rõ ràng quá mới là hồ đồ nhất. Con người biết thế nào là đủ sẽ vui vẻ, tấm lòng giản đơn mới được coi là hạnh phúc. Đừng bao giờ tự đánh giá cao vị trí của mình trong lòng người khác, vì thực ra bạn chẳng là gì hết. Với họ, có thêm hai bớt bạn cũng chẳng làm sao cả. Con gái à, đừng bao giờ làm rơi phương miện của mình. Đừng vì chiều lòng ai đó mà làm khổ bản thân. Trên đời này chẳng có mấy người đáng để bạn suốt ngày cúi mình đâu. Cúi mình quá lâu chỉ khiến người ta quen với tư thế thấp kém của bạn và coi thường bạn hơn thôi. Sống trên đời này, bạn buộc phải học cách kiên cường, vì quy tắc cá lớn nuốt cá bé luôn luôn tồn tại. Chẳng qua có lúc phải thay đổi hình thức mà thôi. Hãy học cách chấp nhận mọi khó khăn trên đời này, vì không có vấn đề nào không thể giải quyết.
chẳng qua bạn không tìm được cách giải quyết mà thôi. Mà muốn tìm được cách giải quyết thì phải động não mà suy nghĩ. Đôi lúc hãy mở rộng tâm hồn, tĩnh tâm suy nghĩ, không chừng bạn sẽ nghĩ ra được phương thức mà mình không ngờ tới. Những gì đã qua không thể quay lại, vì quay lại cũng không hoàn hảo nữa. Cuộc sống có tiến có lui, thua bất cứ thứ gì thì cũng được, nhưng không được mất tâm trạng phấn khích. Hạnh phúc lớn nhất của cuộc đời chính là tin tưởng có người yêu mình. Đối với quá khứ chúng ta không quên, nhưng phải từ bỏ bởi có ngày mai. Hôm nay mãi mãi chỉ là vạch xuất phát cuộc sống. Bạn càng đơn giản càng khiến người khác thích. Tấm lòng của bạn càng đơn giản lại càng hạnh phúc. Vấn đề duy nhất là học cách sống đơn giản, thực chất không đơn giản tí nào. Năm tháng luôn trẻ trung, chúng ta lại dần dần già đi. Bạn sẽ phát hiện ra rằng trái tim trẻ trung chưa từng biến mất chính là thứ đáng để ta tự hào ngạo nghễ nhất. Coi như không có chuyện gì là cách báo thù tuyệt vời nhất. Cần gì phải chứng tỏ điều gì với những kẻ không đáng. Hãy cứ sống tốt là vì chính bản thân mình đã. Cuộc sống của bạn nên vì bạn mà đa dạng sắc màu. Có nhiều khi thứ mà bạn bước không qua không phải là một chướng ngại, mà chính là sự mê muội cố chấp trong tim. Làm người đừng nhạy cảm quá, đừng vì một tiếng của người khác mà cho rằng người ta lạnh nhạt với mình. Đừng vì tiếng ha ha của người khác mà cho là người ta ghét mình. Người khác bảo bạn tự nghĩ cách giải quyết, lại cho rằng người ta không quan tâm đến bạn. Quá nhạy cảm, nghĩ quá nhiều và chuyện gì cũng nghĩ quá lên. Việc gì phải sống mệt mỏi thế chứ? Mỗi ngày chúng ta đều nên giống như hoa hướng dương, hướng về mặt trời, hút trọn năng lượng cuộc sống, vui vẻ mỉm cười và xóa đi mọi nỗi buồn. Đừng vì cố làm vừa lòng người khác mà khiến bản thân mệt mỏi. Nếu chỉ cố gắng làm mọi cách khiến người khác vui thì bạn sẽ quên mất cách làm thế nào khiến bản thân cười. Chúng ta sống trên đời này nên dùng trái tim để tận hưởng mọi nỗi buồn vui ly hợp. Cuộc đời này không dài, vì vậy hãy dùng trái tim để viết lên từng con chữ, trân trọng từng bước đi và không cần tìm kiếm, bởi chúng ta đang đi trên con đường tiến tới hạnh phúc. Bởi vì sự phán xét của người khác mà chúng ta mài dũa biết bao góc cạnh của bản thân, từ bỏ bao nhiêu nét tính cách của riêng mình. Thời gian lâu dần, chúng ta càng không hiểu được rốt cuộc chúng ta đang sống vì bản thân hay là sống vì người khác. Nếu như mọi chuyện không được như mong muốn, những gì bạn bỏ ra không được đền đáp xứng đáng, thì cũng đừng buồn. Con người luôn phải trả giá vì những tham vọng của mình. Bạn phải biết rằng thứ bạn đang có là tốt nhất. Không phải vì thứ tốt nhất đó bạn làm mọi cách có thể để có, mà vì bạn đã có nó rồi, bạn mới nghĩ rằng nó là tốt nhất. Nội tâm mạnh mẽ thật sự là sống trong thế giới của chính mình, chứ không phải sống trong mắt hay qua lời của người khác nói. Con người sống trên đời này chẳng qua là cười nhạo người khác xong lại để người khác cười nhạo mình. Nhiều người không phải là cô đơn mà họ lựa chọn kết giao với người khác một cách có nguyên tắc. Với những người thân thiết thì nói nhiều, còn với những người khác thì không nói gì hết. Lo âu chỉ làm lãng phí thời gian, vì nó không thay đổi được chuyện gì, mà chỉ khiến bạn suy nghĩ rối bời, tự nhiên mất đi bao nhiêu niềm vui. Cách tốt nhất để không thất vọng chính là không gửi gắm hy vọng vào ai đó hay vào chuyện gì đó. Chờ đợi chính là nơi bắt nguồn của đau khổ. Trái tim không rung động thì sẽ không đau. Nếu như bạn quá để tâm tới cảm nhận của người khác thì cuộc sống của bạn sẽ giống như một chiếc quần. Người khác làm gì bạn cũng phải chấp nhận. Hãy học cách xem thường một số chuyện. Đó mới là cách bảo vệ bản thân tốt nhất. Đừng quên lời người khác nói trong lúc tức giận, bởi những lời đó thường là thật lòng.
Cũng đừng quên những người đã nói ra những lời đó, bởi họ đang dùng một cách khác khiến bạn nhìn rõ bản thân hơn. Chúng ta thường khuyên bảo, an ủi người khác như người thông thái, nhưng lại giày vò bản thân như một kẻ ngốc. Có nhiều lúc, người không bỏ qua cho bản thân lại là chính mình. Trái tim vốn không lớn nên đừng gánh vác quá nhiều. Những khúc mắc của hôm qua sẽ giam cầm hôm nay và ngày mai của bạn. Trong cuộc sống, bạn phải học cách lãng quên một số thứ. Đừng coi tất cả mọi chuyện đều là chuyện lớn. Đừng so sánh hơn kém thắng thua với người khác. Trong cuộc sống hay công việc, bạn nhất định phải có chủ kiến của riêng mình. Đừng để ích kỷ hẹp hòi, ấu trĩ là tính cách thâm căn cố đế của mình. Nếu trong lòng bạn có ánh sáng thì thế giới này sẽ không tăm tối. Nếu như trong lòng bạn có hy vọng thì thế giới này sẽ không tuyệt vọng hoàn toàn. Nếu bạn không khuất phục thì thế giới này có thể làm gì bạn chứ? Cuộc đời thường bất ngờ dội cho chúng ta một gáo nước lạnh. Vào lúc như vậy, khóc lóc cũng không có tác dụng gì. Có nhiều lúc phải thừa nhận rằng mình sắp gục ngã, không thể chịu đựng được nữa, nhưng vẫn cố tỏ ra rằng mình không sao. Có nhiều chuyện sau khi qua đi, chúng ta mới nhận ra đó chẳng qua là mấy việc cỏn con. Đường còn dài, nơi mà ta nhảy xuống chưa chắc đã là nơi kết thúc. Thứ trời không cho ta thì cho dù có nắm chặt thế nào vẫn mất đi. Thứ trời cho ta, dù ta có bỏ lỡ bao lần thì vẫn sẽ thuộc về ta. Bạn có thể ấm ức, có thể khóc lóc, nhưng đừng để tất cả mọi người thấy sự yếu đuối đó. Coi như không có chuyện gì là cách báo thù tuyệt vời nhất, và hãy sống tốt là vì chính bản thân mình. Một số người xuất hiện là để khiến bạn sáng mắt ra, vì thế bạn nhất định phải bỏ ngoài tai mọi lời giả dối. Đôi khi bạn sẽ phải chịu đựng sự lấp liếm, chịu đựng sự giả dối, quên đi lời thề và từ bỏ tất cả. Bạn hãy đi con đường chỉ có một mình, hưởng thụ quãng thời gian của riêng mình và cô đơn đến tận cùng. Những điều này sẽ tạo thành áo giáp cho bản thân bạn. Có những lúc chúng ta cảm thấy cuộc sống thật mệt mỏi không phải bởi cuộc sống quá khắc nghiệt, mà là bởi chúng ta quá dễ dàng bị ảnh hưởng bởi những sự việc bên ngoài, bị tác động bởi tâm trạng của người khác. Thật ra bạn sống là để cho bản thân mình tự nhìn ngắm, bởi chẳng có mấy ai để tâm đến bạn đâu. Đừng buồn vì thế giới này là vậy đó. Cho dù đi đến đâu cũng sẽ có những chuyện khiến ta thất vọng. Một khi gặp những chuyện này, chúng ta rất dễ đau buồn làm quá mọi chuyện lên. Hãy bình tĩnh, nhắm mắt lại, nói không chừng sẽ có chuyện hay ho mới mẻ diễn ra. Giàu có không phải là uống Starbucks, đọc sách hay thưởng thức một bản nhạc trong ánh hoàng hôn, mà lại có được thế giới của riêng mình. Được sống như những gì mình mong muốn mới là giàu có. Bạn có thể chịu khổ, chịu mệt, cuộc sống giản dị, nhưng tâm hồn phải phong phú. Mặc cho thế giới bên ngoài ồn ào náo nhiệt như thế nào, thì trong lòng bạn vẫn phải có sự bình yên. Cả đời người cho dù có đi bao nhiêu con đường thì tổng kết lại chỉ có một con đường được chia thành vô số đoạn. Đi trên những con đường bằng phẳng, trong lòng bản thân vui vẻ, còn đi trên những con đường gập ghềnh, trong lòng bạn đầy tối tăm. Bạn nên hiểu rằng cho dù đoạn đường như thế nào thì cũng sẽ có lúc chúng ta bước qua được nó. Hy vọng rằng khi thức dậy mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Những trăn trở hàng đêm sẽ biến thành những ngôi sao sáng trên đầu soi rọi con đường đúng đắn cho chúng ta. Thật tuyệt vời, phải không bạn của tôi? Cho dù bạn có ngoại hình hay gia cảnh như thế nào, đều phải nhớ rõ rằng bạn phải có công việc và nguồn thu nhập độc lập của riêng mình. Có thể bạn không thiếu tiền, hoặc có người tình nguyện với bạn, nhưng sự nghiệp không chỉ đem đến cho bạn tiền bạc, mà còn đem đến cho bạn sự độc lập. Tình yêu chính là giao trái tim mình cho người khác.
còn sự nghiệp chính là sự quyết định đổi cuộc đời bạn. Khi bạn băn khoăn không biết có nên từ bỏ hay không thì đừng từ bỏ, bởi nếu bạn thật sự không muốn kiên trì nữa thì sẽ không do dự, và bạn còn do dự là do bạn đang không nỡ từ bỏ. Khi bạn không quan tâm người khác nghĩ gì về bản thân, bạn mới có thể tập trung vào việc mình muốn làm, và những lúc như thế, bạn mới phát hiện ra rằng mình thu hoạch được nhiều hơn trước kia rất nhiều. Thật ra có nhiều thứ khi chưa có được, ta thấy nó rất tốt đẹp, nhưng khi có được rồi, ta mới bắt đầu hiểu rằng thật chất khi ta có được cũng là lúc ta đang mất đi. Hãy đem những chuyện không vui trong quá khứ giấu kín tại những nơi không có người nào biết, và tự nhủ với bản thân rằng mình có thể không hoàn hảo, nhưng phải sống một cách chân thật. Mình có thể không giàu có, nhưng nhất định phải vui vẻ. Hãy làm những chuyện có ích, nói những lời đem lại động lực cho người khác, nghĩ những chuyện tốt đẹp, ngủ những giấc ngon lành, và dùng thời gian để khiến bản thân tiến bộ hơn, chứ không phải để oán trách than vãn cuộc đời. Hy vọng mọi mối tình sâu nghĩa nặng của bạn đều có thể đem đến những năm tháng hạnh phúc, khiến bạn không cần quay đầu nhìn lại quá khứ. Hy vọng bạn luôn nỗ lực cố gắng cả đời được yêu thương, đạt được những điều mình mong muốn, và với những điều không thể đạt được thì nhanh chóng lãng quên. Hãy cho bản thân một chút thời gian, và hãy tha thứ cho bản thân vì đã từng làm bao nhiêu chuyện ngốc nghếch. Tiếp nhận và yêu thương bản thân nhiều hơn. Thứ gì đã qua thì sẽ qua đi, và những gì cần đến vẫn đang ở con đường sắp tới. Đột nhiên ta phát hiện ra rằng chỉ cần bản thân vui vẻ thì thế giới này cũng trở nên tươi đẹp hơn. Hãy nhớ rằng mặt trời mỗi ngày đều tươi mới. Hãy yêu thật nhiều, sống thật tốt. Mỗi ngày của hiện tại đều là những ngày tháng trẻ trung trong cuộc đời, và đừng phụ quãng thời gian tươi đẹp này. Đừng đánh giá quá cao vai trò của bản thân trong tập thể, bởi khi bạn chọn cách ra đi, bạn mới bàng hoàng nhận ra rằng cho dù không có bạn thì mặt trời vẫn mọc lên như cách nó vẫn làm trong những ngày khác. Mỗi ngày cho bản thân một niềm hy vọng. Hãy thử không phiền não vì ngày mai, không than thở vì ngày hôm qua. Hãy luôn sống để ngày mai ngày càng tươi đẹp hơn. Mỗi người bước vào cuộc đời bạn đều có nguyên nhân cả. Cho dù bạn không thích người đó thì ít nhất họ cũng nhắc nhở bạn đừng trở thành người như họ. Hãy sống cuộc đời của mình một cách im lặng. Tôi của ngày hôm nay không oán trách ai, không cười nhạo ai, và cũng không ngưỡng mộ ai. Tôi tỏa sáng dưới ánh nắng mặt trời, chạy trong những cơn mưa, thực hiện mơ ước và đi con đường của mình. Tôi cam tâm tình nguyện sống cuộc sống không tranh giành với đời, với người. Ngủ là một sự giải thoát. Ngủ say rồi sẽ không buồn, không tức, không phiền não, không cô đơn. Ngủ chính là thời gian tạm mất trí nhớ mà Thượng Đế ban cho bạn. Hy vọng giấc mộng đẹp sẽ chữa lành mọi nỗi đau của bạn. Cuộc sống vốn chẳng dễ dàng gì, nên không phải việc gì cũng cần người khác thấu hiểu và đồng cảm. Bạn hãy cứ thầm lặng sống cuộc sống của riêng mình. Nếu tâm được an nhiên thì ra ngoài kia sóng gió cũng có hề gì. Nếu bạn không bận tâm thì thời gian chảy trôi ngoài kia cũng chẳng thể tác động đến bạn. 50% nỗi buồn trên cuộc đời này đều có thể tiêu tan chỉ sau một giấc ngủ ngon. Một nửa còn lại cho đến khi tỉnh giấc rồi hạ hồi phân giải. Trong cuộc sống, ta cần phải giữ lại riêng cho bản thân một phần điềm tĩnh, một phần ung dung, cùng niềm tin để đối mặt với mọi sự mất mát và sai sót không có cách nào cứu chữa. Đừng mãi đi kiếm tìm những điều hão huyền hư vô, và cũng đừng vì những lời nói và những người không liên quan mà khiến trái tim chần chừ do dự. Không cần biết bạn sống bằng cách gì,
Chỉ cần bạn hiểu, chúng ta đều chỉ có một mục đích. Đừng làm trái với lương tâm và đừng bao giờ hối hận về những gì mình đã làm. Nếu như trong lòng cảm thấy buồn phiền thì hãy ngẩng đầu lên nhìn trời xanh nhé. Bầu trời rộng lớn và bao la nhất định có thể xoa dịu những nỗi oan ức của bạn.